Đồng quan thua trận chạy lao đao, Tào Tháo hồn bay quẳng áo bào. Đến nỗi râu ria đều cắt trụi, Mã Siêu nổi tiếng bậc tài cao. Nào chúng ta cùng đến với danh tướng từng khiến Tào Tháo hồn vía lên mây bỏ chạy thoát thân này nhé. Quân sư, nghe nói Mã Siêu lợi hại vô cùng. Quân sư xem ta nên phải làm sao đây? Đại ca, đệ sẽ đi đối phó với anh ta. Mã Siêu rất lợi hại, trừ phi chúng ta cho gọi dân Trường tới thì may ra. Quân sư quá coi thường Trương Phi này rồi. Lẽ nào ngài lại cho rằng ta không đánh lại Mã Siêu sao? Năm xưa Tào Tháo cũng vì đánh không lại Mã Siêu nên phải cắt râu dứt áo bỏ chạy. Ta nghĩ dù dân Trường có xuất mã cũng chưa chắc đã là đối thủ. Anh lộng quay đi thôi, bên đi lòng